Hello các bạn, chào mừng các bạn đến với video đầu tiên của channel Nguyễn Việt Nam. Xin tự giới thiệu về bản thân mình. Mình tên là Nguyễn Việt Nam, năm nay 24 tuổi và hiện tại đang sinh sống tại Montreal, Canada. Cái channel này là cái nơi để mình chia sẻ với các bạn về bản thân mình, về chuyên môn của mình cũng như là về các cái niềm đam mê của mình, từ marketing, từ diễn xuất, từ điện ảnh, từ võ thuật và đặc biệt là niềm đam mê đối với môn chạy bộ đường dài. Về chạy bộ thì mình đã bắt đầu chạy từ năm 2010 thì đến nay cũng được khoảng ngon nghét gần 10 năm, và trong đó có 3 năm mình thi đấu ở đội tuyển cross country của mình ở trường đại học ở Montreal, Canada. Thì trong suốt cái khoảng thời gian đó mình đã quan sát và nhận thấy được rất là nhiều các cái pattern, nghĩa là các cái gọi là các cái lối mòn chung mà các bạn runner mới thường mắc phải trong vấn đề chạy bộ. Vì vậy nên mình làm video này để nói với các bạn về 5 sai lầm cơ bản của runner mới. Ok, mọi người chú ý lắng nghe nhé. Sai lầm đầu tiên mà rất nhiều bạn mắc phải đấy là không có kế hoạch rõ ràng. Bạn hãy nên nhớ rằng là tất cả các cái buổi chạy của các bạn, kể cả từ buổi chạy easy cho đến buổi chạy tempo cho đến buổi chạy long run, thì nó đều có một cái mục đích riêng của nó. Đó là những gì mà huấn luyện viên mình đã nói với mình ngay cái buổi đầu tiên mình tham gia đội tập luyện với cả cái đội tuyển điền kinh của trường mình. Mình hiểu là mình không thể nào đòi hỏi các bạn runner mới, những bạn mới chỉ chạy được có khoảng 1, 2 hay là 3 lần đầu tiên, các bạn mới chỉ trong cái giai đoạn gọi là đang tìm hiểu về bộ môn chạy bộ và để xem là cái bộ môn đấy có phù hợp với mình hay không. Thì mình hiểu là trong cái giai đoạn này thì các bạn không thể nào mà có thể gọi là set một cái kế hoạch nó cực kỳ chi tiết, cực kỳ rõ ràng được. Thế nhưng mà một khi các bạn đã xác định là mình gắn bó lâu dài với môn chạy bộ, một khi các bạn tìm được niềm đam mê với nó, thì cái việc đầu tiên các bạn cần làm là hãy lên một cái kế hoạch rõ ràng, chi tiết. Kể cả nghỉ cũng phải lên kế hoạch nhé. Để làm gì? Thứ nhất, cái việc đó nó sẽ giúp các bạn có được một cái chế độ tập luyện một cách hiệu quả nhất có thể và giúp các bạn đạt được mục tiêu nhanh nhất. Thứ hai là cái điều đó nó giúp các bạn có thể gọi là track được, nghĩa là có thể theo dõi được các cái tiến độ của bản thân mình, và từ đó có thể là đưa ra những cái điều chỉnh phù hợp để có thể đạt được các mục tiêu bạn mong muốn. Sai lầm thứ hai mà các bạn runner mới thường mắc phải đấy là các bạn đặt quá nhiều câu hỏi. Mình không có định kiến gì với cả cái việc đặt câu hỏi, thế nhưng mà nhiều bạn đặt quá nhiều câu hỏi đến mức độ các bạn không bắt đầu được, đến mức độ là cái việc đặt câu hỏi ấy nó cản trở cái sự bắt đầu của các bạn. Thì cái điều đấy mình cho rằng là không tốt và nên hạn chế bớt đi. Bởi vì sao? Bản thân mình mình vẫn nhớ là khi mình bắt đầu mình chả có một cái gọi là cái câu hỏi gì cả, mình chỉ đơn giản mình chạy thôi. Và tự khắc dần ở trong quá trình mình tự chạy, mình tự mày mò, mình tự tìm hiểu các thứ, tự nhiên các câu trả lời tự khắc nó đến với mình. Sai lầm thứ ba mà mình thường thấy các bạn mắc phải đấy là các bạn không biết lượng sức mình. Cái điều này nó rất là phổ biến, đặc biệt là các buổi chạy nhóm. Mình thường thấy là các buổi chạy nhóm là thường sẽ có một bạn runner gọi là nhanh nhất. Các bạn ấy gần như là set cái pace cho cả đoàn. Với bạn ấy có thể cái pace đấy là cái pace easy run, nhưng mà với các người khác có thể cái pace đấy là một cái pace khá là nặng và mọi người khác là chả có cách nào khác là âm thầm chịu đựng. Tại sao nó xảy ra trường hợp này? Bởi vì thực ra là con người ta ai cũng có cái tính sĩ diện, không ai muốn thể hiện là mình kém hơn, ai muốn thể hiện là mình chậm hơn các người khác. Thế nên là giả sử khi mà có một ai đó mà chạy với một tốc độ nhanh hơn mình thì mình luôn có cái xu hướng là mình cũng phải chạy nhanh như thế. Nhưng mà thực ra là cái điều này nó chả hề hay ho tí gì cả. Ngay cả bản thân mình mình vẫn nhớ là trong những cái ngày đầu tiên mà mình chạy bộ với cái đội tuyển điền kinh của trường mình, thì lúc đấy thì mình chạy với cả những cái ông anh gọi là lớn hơn, gọi là có kinh nghiệm hơn Mấy ông ấy chạy rất là khủng, chạy thành tích toàn 10 cây phải khoảng trên dưới 35 phút. Nghĩa là đối với mấy ông đấy là chạy cái pace là 4:30 hoặc là 4:40 gì đấy, thì làm một cái pace nó rất là nhẹ nhàng, nó rất là thoải mái. Nhưng mà với mình một cái runner mới ở cái thời điểm đấy chạy cái pace 3:40, 3:30 hay là 3:40 thì nó chả khác gì là cái bài chạy tempo gì cả. Và mình vẫn nhớ những cái lần đấy là những cái lần mà
Mấy ông ấy chạy rất là thoải mái, rất là nhẹ nhàng, và mấy ông ấy chat chít đủ cái thứ, nói chuyện đủ mọi thứ trên đời, trong khi mình đứng là mình chạy đằng sau gần như là tím tái mặt mày luôn. Và sau những cái buổi chạy như thế gần như là mình kiệt sức và gần như là gọi là nó bể hết tất cả các cái plan của mình, bởi vì không còn đủ sức để tập luyện cho các buổi chạy sau. Đấy. Thì lời khuyên ở đây là gì? Thứ nhất là các bạn hãy tìm những cái người mà có cùng cái khả năng chạy bộ với các bạn, hoặc là có cái pace gần với pace của các bạn nhất có thể, để khi các bạn chạy nhóm các bạn không cần phải cố gắng quá nhiều để mà cả hai vẫn có thể đều đạt được cái mục đích mà mình mong muốn. Cái điều thứ hai đấy là trước khi chạy các bạn hãy thống nhất với cả những người chạy cùng với mình là hôm nay sẽ chạy ở pace bao nhiêu và bao nhiêu, để đề phòng cái trường hợp là trong quá trình chạy một ai đấy gọi là hứng lên và bắt đầu tăng tốc dần dần, thì để mọi người có thể trong lúc đó mọi người có thể điều chỉnh lại một cách hợp lý để giữ được cái pace cần thiết và giữ được cái sự tiến độ cho tất cả mọi người. Sai lầm thứ tư ấy là các bạn không coi trọng các bài tập bổ trợ. Các bài tập bổ trợ đây là gì? Mình không chỉ nói đến các cái bài tập là core training hay là strength training, mà mình nói tất cả những cái bài tập đó cộng với cả những cái bài tập giãn cơ trước, trong và sau khi tập. Cái điều này nó cực kỳ quan trọng. Bởi vì sao? Bởi vì nếu không các bạn sẽ gặp phải những chấn thương, và những chấn thương là điều không ai mong muốn. Cái ví dụ điển hình nhất ở đây chính là mình. Thời gian trước mình là một cái người gọi là chạy thì rất là kinh. Hồi đấy thời gian đấy mình tập ở trong đội tuyển của trường là chạy cự ly là cross country, cự ly thường là dưới 10 cây ấy. Thế nhưng mà thường cái bài tập của mình, các cái cường độ tập luyện mình nó toàn là ở cái mức độ khoảng là 70 cho đến 80 cây mỗi tuần, mà thường phải tầm quá khoảng non nửa trong số đó là các bài tập chạy tốc độ nhanh, để các bạn hiểu được rằng là mình tập luyện nặng là như nào. Thế nhưng mình cực kỳ gọi là coi nhẹ các cái việc tập bổ trợ các thứ, và cái điều đó dẫn đến cái hệ quả là mình đã gặp chấn thương IT band syndrome suốt 2 năm đến bây giờ. Nhục vãi. Đấy, các bạn hiểu không? Tại vì sao? Bởi vì khi chạy bộ ấy, nó không chỉ là một cái vận động của đôi chân mà nó là vận động của cả cái thân mình. Vì vậy nên là các bạn, để mà cả cái thân người các bạn vận động một cách hiệu quả ấy, thì tất cả cái mắt xích ở trong đó nó đều phải được luyện tập, đều phải được rèn luyện để nó có thể hoạt động một cách nhịp nhàng và hiệu quả hơn. Cái sai lầm cuối cùng ấy mà các bạn runner mới thường mắc phải, đấy là các bạn đến với chạy bộ không phải vì là niềm đam mê chân chính. Mỗi năm ở cái đội tuyển điền kinh của trường mình thì mình đều thấy là có rất là nhiều các bạn đến try out, rất là nhiều các bạn đến thử chạy bộ, rất là nhiều các bạn đến với câu lạc bộ của mình. Thế nhưng mà trong suốt cả cái mùa giải ấy, cái con số đó nó cứ gọi là cứ rơi rụng dần, và đến khoảng giữa mùa gì đấy nó chỉ còn khoảng 10-15 bạn gì đấy, thế thôi, và nó chỉ bằng khoảng 1/3, 1/4 cái con số ban đầu. Tại vì sao ạ? Tại vì mình thấy hầu như là chạy bộ là với bộ môn mà rất là nhiều người muốn thử, nhưng mà rất là ít người thực sự là có cái niềm đam mê chân chính với nó. Bởi vì cái điều này nó rất là quan trọng ấy, bởi vì là nếu các bạn không có một cái niềm đam mê chân chính với bất kỳ việc gì thì các bạn rất là khó có thể gắn bó lâu dài và có thể đạt được những cái thành tích đáng nể trong cái bộ môn đó được. Thật luôn. Ví dụ như là bản thân mình ấy, chẳng hạn, mình vẫn nhớ là mình chạy bộ lần đầu tiên khoảng gần 10 năm trước thì mình mới chỉ chạy được có 1 cây là đã gọi là kiệt sức rồi. Thế nhưng mà cái lần đó mình chạy bộ ấy, so với cả tận mãi sau này khi mà mình chạy 20 cây, 30 cây, 40 cây thì cái niềm vui, niềm hạnh phúc khi mà hoàn thành cái quãng đường chạy đấy nó vẫn còn nguyên, nó không khác gì cả. Với mình ấy, cái môn chạy bộ nó không chỉ là một cái môn thể thao, một cái môn thể chất, một cái thứ xả stress đơn thuần, mà nó giống như là mình là một cái niềm vui. Khi mà mình chạy bộ ấy, mình chạy với cái tốc độ nó vừa phải, nó giống như là mình vừa đi vừa ngắm cảnh, nó giống như mình đi dạo vậy. Và chỉ những cái lý do đơn giản như vậy nó đã giúp mình gắn bó với cả bộ môn chạy bộ từ những ngày đầu tiên, từ những ngày mình mới chạy được có 1 cây thôi ấy, cho đến tận bây giờ. Thì mình muốn nói với các bạn ấy rằng là cái môn chạy bộ là một môn thể thao tuyệt vời, và mình hy vọng rằng là các bạn runner mới có thể tìm được một cái lý do nào đó để có thể đam mê, để có thể gắn bó với môn chạy bộ, và để có thể yêu nó như mình đã yêu nó. Ok, video ngày hôm nay đến đây là hết.
Cảm ơn mọi người đã chú ý lắng nghe và hẹn gặp lại mọi người trong các video sắp tới. Cheers!